Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Trên Đường Tâm Hồn của mình. Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn tô màu bức tranh hình ảnh cô gái đang cười vui tươi và vô cùng xinh đẹp nha. Cùng bắt đầu tô màu với mình nhá. Chiếc mũ mình sẽ tô màu xanh nước biển. Tóc mình sẽ tô màu nâu. Hôm nay mình sẽ mix màu xanh nước biển kết hợp với màu cam. Phần viền mình sẽ tô màu cam. Bông hoa có hoa lá mình sẽ tô màu xanh lá cây.
các bạn ơi, vậy là mình đã tô màu xong bức tranh hình ảnh cô gái vô cùng xinh đẹp. Các bạn có thể tham khảo tô màu hôm nay mình tô màu nha. Video của mình đến đây đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem và lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé. Còn bây giờ xin chào.